Open House ở khu VietSeattle gần biển, đường 35 với đường Southwest 110. Thì có cơ hội đi ngang thì anh Châu cũng có gọi mình quay lên để cho ông bà cô bác anh chị em có cơ hội muốn mua nhà thì biết giá nhà. Khu này rất là khu sang nha. VietSeattle cách downtown khoảng 25 phút. Thì đây là căn nhà này nè. Đó. Địa chỉ là 3550 Southwest 110 Street. Cái này là ở gần VietSeattle nhưng mà gần về hướng biển á. Khu này rất là yên tĩnh luôn. Thì ở đây là mình sẽ quay vòng ngoài chút xíu nữa mình vô trong mình quay vòng ngoài coi. Bên này có nhiều người họ tới họ xem lắm. Mình quay xe thôi. Đó. Thì này là ngoài sân ngoài trước nha. Sân ngoài trước này. Mới bị mở đầu lại nè. Mình quay ở ngoài trước nha, chút xíu mình vô trong mình sẽ quay kỹ lại. Khu này rất là yên tĩnh ha. Cái này là cái gara nè. Nếu anh chị em người Việt Nam mình mà nếu có hai gia đình hay là muốn xe hay là muốn cho thuê phía sau thì mình có thể mình đóng phòng. Đây là cái gara nè. Đó. Này ra phía sau có nhiều người ta coi lắm cho nên chút xíu mình sẽ quay lại. Đây phía sau của căn nhà nha. Cái gara họ xây thêm. Đây là cái gara nè, có người trong. Cái này thì có thể mình làm cái phòng cũng được. Phía sau của căn nhà ha. Đó. Đó. Ở đây mình có thể mình xây thêm. Đó. Gara này họ mới xây. Này mình có thể cho mướn được. Đó. Phía sau cái kho này. Thấy không? Ok. Cái này là phía sau căn nhà thì cái đất ở đây phía sau. Có mấy cái trúc ở này kia nè. Khu này rất yên tĩnh luôn. Rồi. So Joe gonna take me a tour, okay? Hey Joe, how are you? Good. How are you doing? Okay, good. So we got this here. This is gonna be the little loft. Okay. All right. Hi, folks. Welcome in. Thank you. I'm the realtor. Oh, that's a I good like, And I'm Joe. like you have a good fighting music on. There you go. Bên này có nhiều người tới xem. This is the whole receiving area, living space. The house was built in 1947. 1947. Yes. We've got an addition here, which is this is the primary room. Nice. It's beautiful. Primary. Oh, yeah. It's beautiful. And a fully upgraded bathroom. You want to take a look in there with heated floors. Okay. Upgrade. Này mới remodel lại. Here you go. All of this is the original flooring. Nice. Fur, hardwood, refinished. Let's go this way and then we'll come back to that one. Children's room. Phòng cho nít nha. Nice. Super original bathroom over here to the left. Like original bathroom. Okay. Then you gotta get some work done, so here's the office. It's the office, okay. Là văn phòng ha. Office. Này. There's a lot of people under, but the kitchen's really nice. Kitchen. Tell us how much this house is. This house is going for $798,000. How you doing, folks? 6-931-6275. And this is, yes. Your My name is? name's Joe Padilla with EXP. Christine and Company is the sales team in Seattle. Give us a call and we'll get you set up. One number again. What's the number again? 206-931-6275. All right, thank you, Joe. You're welcome. We get the kitchen and then we're done. Okay, so this is the kitchen here. Okay, here you go. Alright. Okay. Khu neighborhood ở đây nè, rất là yên tĩnh, rất là đẹp luôn nha. Yên tĩnh luôn.
Khu này là có rất người về hưu ở đây nè. Một trong những khu mà đắc địa ở Seattle. Cho nên đừng có nói là nhà này giá mắc nha, 800.000, nhưng mà khu này rất là yên tĩnh. Khu của người về hưu ở nhiều lắm, gần biển luôn. Đó, mình quay về là phía sau, ông bà có bác thấy biển phía sau đó. Ok, rồi có nhà xong rồi, giờ mình về nha. Nếu ông bà cô bác anh chị em mà muốn xem yêu cầu mình quay mấy căn nhà ở khu nào nữa thì nhớ comment cho mình biết, để có gì mình đi ngang hay này mình có cơ hội thì mình quay tiếp. Còn ai muốn mua nhà này thì liên lạc với anh Joe này ha, mình sẽ để số điện thoại với cái email, cái thẻ business card của anh này lên cái video này. Ok, bye bye, nhớ ủng hộ kênh VietSeattle rồi. Cảm ơn ông bà cô bác, cuối tuần vui vẻ nha. Bye bye.